Dấu ấn Việt xin kính chào quý vị khán giả. Trong video tiếp theo ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá chế độ lao tù trong chiến tranh xâm lược Việt Nam. Chuyên đề này bao gồm 2 trong số 120 ngăn chuồng cọp, một ngăn chuồng cọp ngoài trời, đặc biệt là chiếc máy chém dùng để hành quyết những đảng viên cộng sản, cán bộ cách mạng của Việt Nam. Chuồng cọp này được phục dựng dựa trên nguyên mẫu chuồng cọp xà lim kiểu Pháp, từ những bức tường được xây bằng đá cho đến lối đi được trải đá đặc trưng của nhà tù Côn Đảo. Vào cuối những năm 1791, từ lời đề nghị của Guillotine, Ủy ban pháp chế của Pháp đã giao cho bác sĩ Louis nghiên cứu và chế tạo một chiếc máy chém hoàn chỉnh hơn để chém đầu tội phạm, nên người ta mới đặt tên cho chiếc máy này là máy Guillotine. Máy chém được dùng ở Pháp từ những năm 1792 để xử tội tử hình tù nhân. Joseph Guillotine từng phát biểu: với máy này, đầu bạn sẽ rời khỏi cổ trong chớp mắt và bạn sẽ không cảm thấy đau đớn gì. Trong khoảng 200 năm tồn tại, máy chém đã thi hành án tử hình với hàng chục ngàn tử tù. Tại Việt Nam, máy chém được thực dân Pháp đưa sang từ cuối thế kỷ thứ 19, dùng để hành quyết tội phạm chính trị và hình sự đại hình. Tổng số phạm nhân đã bị hành quyết bằng máy chém dưới thời Pháp thuộc là khoảng 150 người. Năm 1960, ông Lê Hoàng Kha, tỉnh ủy viên Đảng bộ Tây Ninh, được cho là người cuối cùng và là người cao cấp nhất trong mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam bị hành quyết bằng máy chém ở Việt Nam. Ông Lê Hoàng Kha, tên thật là Lê Hoàng Cẩn, sinh tháng 11 năm 1917 tại thôn Trang Các, xã Ngọ Xá, nay là xã Hà Phong, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa. Từ năm 1933 đến năm 1939, ông hoạt động trong phong trào hướng đạo sinh, truyền bá quốc ngữ. Năm 1946 đến năm 1950, ông lần lượt giữ các chức vụ tỉnh đội trưởng dân quân, trưởng ty thông tin, trưởng ty kinh tế canh nông, tỉnh ủy viên tỉnh ủy Gia Định, sau đó là tỉnh ủy viên tỉnh ủy Tây Ninh. Ông bị bắt vào ngày 5 tháng 8 năm 1959 và bị Tòa án quân sự đặc biệt của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa tuyên án tử hình vào tháng 10 năm 1959. Sau vụ xử tử Lê Hoàng Kha, sự chống đối của nhân dân miền Nam ngày càng quyết liệt và cao trào. Chính quyền Ngô Đình Diệm đã xếp máy chém vào kho vật liệu ở nhà giam Chí Hòa. Máy chém là một dụng cụ đặc biệt để hành hình người bị án chém, gồm có khung máy chém cao 4,5 m, chiều ngang là 70 cm, phần đế hình chữ thập để giữ cho khung được vững chắc. Mỗi cạnh có chiều dài 2,4 m, trên bệ có 2 thanh cứng dựng song song. Giá treo có lưỡi dao sắc hình thang nặng 50 cân, nâng lên hạ xuống rất đơn giản bằng một nút bấm. Ròng rọc được đặt trên thanh ngang của máy chém để điều chỉnh dây thừng và lưỡi dao khi chém đầu tử tội. Những bộ phận rời khác bao gồm thùng đựng đầu của nạn nhân và thùng đựng thi hài của nạn nhân. Người trực tiếp hành quyết tử tội thường được gọi là đao phủ thủ. Ở Việt Nam, từ thời Pháp hay gọi là đội, đi kèm với tên người đó. Ví dụ, riêng tại Nam Kỳ, từ 1872 đến 1876 có đội Lê, từ 1887 đến 1919 có đội Nho, từ 1919 đến 1924 có đội Nho chính và đội Phước là tập sự. Từ năm 1924 đến năm 1958 có đội Phước. Từ năm 1959 có Phan Văn Bối, giám thị nhà giam Chí Hòa. Năm 1960, Lê Văn Định, giám thị nhà giam Cần Thơ, được điều động lên Sài Gòn để xử tội Lê Hoàng Kha. Theo tài liệu ghi chép, phỏng vấn nhân chứng đội Phước còn lưu giữ tại Bảo tàng chứng tích chiến tranh, có mô tả về số thông tin về máy chém và việc xét xử như sau. Máy chém có 2 lưỡi dao thường được mài tại xưởng Ba Son trước khi chém. Mỗi lần chém, nếu nạn nhân theo đạo thì sẽ có nhà sư hoặc linh mục đến tụng kinh. Tử tội được cho ăn một bữa ngon cuối cùng trước khi bị chém. Lúc xử chém, đại diện pháp lý mặc đồ Tây, không đội mũ, đao phủ thủ mặc đồ kaki màu vàng và đội nón kết. Nạn nhân mặc đồ trắng ngắn tay, áo cổ vuông. Không bịt mắt của nạn nhân. Lúc mai táng, không có sự hiện diện của người thân. Giờ xử chém thường là 6 giờ kém 15 phút sáng. Vào năm 1930, máy chém ở nhà giam Hỏa Lò đã hành quyết 3 nhà cách mạng: Nguyễn Thái Học, Ký Con và Nguyễn Khắc Nhu. Ở Sài Gòn, máy chém đã sát hại nhiều sĩ phu yêu nước, chống lại chính sách cai trị của thực dân Pháp và đấu tranh độc lập tự do của Tổ quốc như Ngô Thiêm, Trần Chương, Lý Tự Trọng. Khi Ngô Đình Diệm lên nắm chính quyền ở miền Nam Việt Nam, Luật 10/59 đã được chế độ Việt Nam Cộng Hòa ban hành vào ngày 6 tháng 5 năm 1959 về việc quy định tổ chức các tòa án quân sự đặc biệt nhằm xét xử trong 3 ngày các tội ác chiến tranh chống lại chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Theo Luật 10/59, bản án chỉ có 2 mức: tử hình hoặc khổ sai chung thân, không có giảm án, không có kháng cáo, bản án phải được thi hành ngay lập tức. Trên thực tế, bộ luật này nhằm vào đối tượng là những đảng viên cộng sản, những cán bộ cách mạng từng kháng chiến chống Pháp trong hàng ngũ Việt Minh và những người dân ủng hộ họ.
Máy chém được sử dụng làm công cụ hành quyết phạm nhân bị kết án theo luật này. Chỉ tính từ năm 1957 đến năm 1959, đã có hơn 2.000 người bị Việt Nam Cộng Hòa hành quyết với tội danh nổi loạn hoặc ủng hộ chủ nghĩa cộng sản. Nhiều vụ xử chém của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa được diễn ra công khai trước dân chúng, đầu phạm nhân được bêu đếu để thị uy. Phía trước là 2 chiếc lồng cọp được trưng bày tại đây. 2 chiếc đều có chiều dài là 1m8, ngang 0,75m. Chiếc lớn hơn cao 0,6m, giam từ 5 đến 7 người. Chiếc nhỏ hơn cao 0,4m, giam từ 2 đến 3 người. Chuồng cọp kẽm gai là một trong những sáng chế dã man nhất của Mỹ Ngụy, đã dùng để hành hạ. Phân khu nào cũng có từ 2 đến 3 chuồng cọp, có nhiều loại với kích thước khác nhau. Chỉ cần người tù nhúc nhích hoặc thay đổi tư thế đều bị kẽm gai đâm vào cơ thể. Tù binh khi bị bắt nhốt vào chuồng cọp sẽ bị bọn cai ngục bắt phải cởi hết quần áo, chỉ cho mặc mỗi quần cụt để phơi nắng, mưa, sương gió suốt ngày đêm. Ở đây, tù binh chỉ được ăn một ít cơm với muối, hoặc không có muối phải ăn nhạt. Mỗi ngày chỉ được 1 đến 2 can nước uống. Đi vệ sinh ngay tại chỗ. Những đêm lạnh cóng, chúng cho dội nước lên người mà chúng gọi là giải khát cho cọp hoặc rửa chuồng. Những ngày nóng nực, chúng cho dội nước muối lên người và gọi là ướp cho mau lên cân. Có khi chúng đốt lửa cạnh chuồng cọp. Tù binh bị nhốt trong chuồng cọp vài ngày là toàn thân sẽ bị lột da. Nhiều người bị nhốt lâu ngày, da non mọc lên lại bị cháy, bị lột nhiều lần. Nhiều người chịu đựng không nổi với cái nóng, cái lạnh, đói khát nên đã bị chết tại những chuồng cọp này. Tiếp theo là khu chuồng cọp được phục dựng từ nguyên mẫu chuồng cọp Salim kiểu Pháp trong nhà tù ở Côn Đảo. Được xây dựng bí mật từ năm 1940, chuồng cọp được Pháp ngụy trang kín đáo sâu trong trại giam Phú Tường với 2 lối ra vào. Hệ thống chuồng cọp và trại giam chỉ ngăn cách nhau bằng một cánh cửa nhỏ bị khóa. Chúng ngụy trang như cánh cửa đã không được dùng lâu ngày. Ngoài những cai ngục, không ai biết về bí mật nơi biệt giam này. Đầu năm 1970, tại Sài Gòn, liên tiếp diễn ra những cuộc biểu tình của hội sinh viên yêu cầu chính quyền trả tự do cho những học sinh, sinh viên đang bị giam giữ ở Côn Đảo. Trước áp lực này, sáng ngày 25 tháng 5 năm 1970, nhà cầm quyền buộc phải thả 5 học sinh, sinh viên đang bị giam cầm tại chuồng cọp về tới Sài Gòn. 5 sinh viên không hề về nhà mà tới ngay hạ nghị viện của chính quyền cũ để làm tường trình tố cáo tội ác của nhà tù Côn Đảo. Trước sự kiện này, nhân viên Quốc hội Mỹ cùng đoàn 10 nghị sĩ Mỹ lập tức đến Việt Nam để điều tra sự việc. Thời điểm mà họ vào khu chuồng cọp thì đã tận mắt chứng kiến được khoảng trên dưới 50 người tù, có học sinh, sinh viên, tuổi còn rất trẻ, có nhà sư, phụ nữ và thậm chí có những em bé nhỏ vài tháng cũng bị đày ra Côn Đảo. Những người tù này bị đánh đập, còng xiềng, bị tra tấn ngay trước mắt họ. Trong đó có một tù nhân bị tra tấn đến mù cả 2 mắt và có rất nhiều người tù đã không thể nào đứng trên đôi chân của chính mình được nữa. Chuồng cọp là cái tên được những tù nhân ở đây đặt vì nó xuất phát từ lối kiến trúc của nó không khác gì một chuồng nuôi thú dữ cả. Và vì sao lại gọi chuồng cọp là khu kỷ luật khét tiếng nhất? Chính là bởi vì một khi bị giam giữ ở chuồng cọp này thì đây là những tù nhân gọi là cốt cán nhất và sẽ được gia tăng cái mức độ tra tấn tàn bạo. Mục đích cuối cùng của địch là bắt những tù nhân đó từ bỏ cái lý tưởng của mình. Hình thức tra tấn ở đây là không để các người tù chết ngay tức khắc mà giết dần giết mòn tù nhân. Ví dụ như mùa nắng thì chúng cho rắc vôi bột và dội nước. Vôi bột khi gặp nước sẽ sôi lên khiến da thịt của tù nhân bỏng rộp và lở loét. Còn mùa mưa, mùa gió lạnh thì họ dội nước lạnh lên đầu tù nhân vào đêm khuya. Mọi người hãy hình dung rằng là ban ngày thì địch truy bức, đánh đập, còn ban đêm thì bắt người tù ngồi một chỗ để dội nước. Mỗi đêm như thế cứ dội vài lần và mỗi lần chúng lại cố tình cách nhau ra nửa tiếng hoặc 1 tiếng mới dội lạnh. Mục đích là để nước ngấm dần vào những vết thương của người tù. Chúng sẽ trở nên lở loét, nhiễm trùng và hoại tử. Vì vậy, người tù ở đây dễ dàng mắc những bệnh lao phổi và dẫn đến hy sinh. Có những đêm ở bên trên, chúng còn hòa cả phân, nước tiểu, dầu nhớt để dội lên đầu tù nhân. Hình thức tra tấn thứ 3 là tra tấn bằng sào nhọn. Tại vì đây là khu vực bị giam giữ, cho nên tù nhân không được làm bất cứ hành động gì mà không có sự cho phép của cai ngục phụ trách. Ví dụ như là người tù chỉ cần đi vệ sinh, trở mình hay đập một con muỗi cũng sẽ bị đánh với tội danh là đang ra ám hiệu để liên hệ với nhau. Khi ấy, từ trên chuồng cọp, chúng dùng cái sào chọc thẳng xuống. Người tù ở dưới không thể nào tránh được. Cho nên cái ấn tượng đầu tiên khi mà dàn nghị sĩ bước vào chuồng cọp, họ nói rằng sộc lên đầu tiên là cái mùi ô uế từ những vết thương người tù đã bị hoại tử và từ những cái đồ vệ sinh quá lâu ngày không được cột rửa, không được đổ trong các phòng giam. Ngoài những hình thức tra tấn như trên thì tù nhân ở chuồng cọp ngày nào cũng bị lôi ra đánh. Nhưng một khi
mà những người tù họ đã bền bỉ bảo vệ ý chí, lý tưởng thì sẽ bảo vệ đến hơi thở cuối cùng. Cho nên không chuồng cọp nào là không có tù nhân hy sinh cả. Có nhiều tù nhân bị đánh đến tàn phế suốt đời và có những người bị đánh đến tinh thần không được ổn định. Không chỉ có nam tù mà còn có rất nhiều những nữ tù bị nhốt ở đây. Một trong số các nữ tù từng bị giam ở đây là cô Trương Mỹ Hoa, là cựu phó chủ tịch nước, và cô Võ Thị Thắng là tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch. Thì đối với những nữ tù này, họ bị tra tấn không khác gì nam cả, tức là cũng sẽ bị rắc vôi bột, dội nước và đánh đập hàng ngày. Nhưng mà phụ nữ thì sẽ khắc nghiệt hơn nhiều, là bởi vì địch còn lợi dụng đặc điểm sinh lý mà tra tấn. Khi mà bị giam trong chuồng cọp, trên người các nữ tù chỉ còn lại mỗi bộ quần áo. Địch không cho họ mang đồ dùng cá nhân và không cho nước tắm giặt. Khi mà tới chu kỳ là các cô phải xé quần áo đang mặc ở trên người để mà sử dụng. Khẩu phần nước mà được phát một ngày của mỗi phòng giam chỉ gần 1 lít nước. Cho nên để có nước sinh hoạt, nữ tù ngày đó họ phải tập đi đại tiện trước tiểu tiện, sau lấy nước tiểu để đi vệ sinh cá nhân sau mỗi lần đại tiện, hoặc để giặt những mảnh vải sử dụng cho những lần tiếp theo. Ngoài ra, khi mà tra tấn nữ tù thì chúng sẽ nhằm bộ phận nhạy cảm của phụ nữ mà tra tấn. Đây là một trong những nguyên nhân mà đã rất nhiều nữ tù ở đây phải mất đi cái thiên chức của mình. Đó chính là thiên chức làm mẹ. Không chỉ đầy ải về mặt thể xác, mặt sinh lý, mà ngày đó, ngay cả một bữa ăn cũng chính là hình thức tra tấn tù nhân. Cơm đưa vào ăn thì lúc nào cũng được trộn cát và chấu. Lúc đó tù nhân sẽ đổ nước và cho cát lắng xuống, chấu nổi lên và ăn phần cơm ở giữa. Thời gian cho tù nhân ăn ở đây được quy định là từ 5 đến 10 phút. Khi cai ngục phát hiện được những mánh khóe của tù nhân ở đây thì chúng đưa cơm vào và bắt người tù ăn hết. Khi nào ăn hết cơm mới có nước uống. Khẩu phần cơm ăn thì không có cá thịt và rau xanh. Tù nhân ngày đó thường được ăn cá khô mục và những loại mắm mà đã lên giòi, lên bọ. Cho nên là tù Côn Đảo thường mắc các bệnh kiết lỵ và hy sinh rất nhiều. Để bảo vệ chính sinh mạng của mình và tiếp tục đấu tranh trong môi trường lao ngục, những người tù ở đây họ bắt buộc phải ăn tất cả mọi thứ mà mình có thể ăn được. Trong mỗi phòng giam sẽ có thùng vệ sinh bằng gỗ, 1 tháng thì được đổ ra ngoài một vài lần. Cái ngày mà được ra ngoài đi đổ thì người tù họ có rất nhiều nhiệm vụ. Thứ nhất là phải tranh thủ nhìn ở đâu có cỏ thì sẽ tìm đủ mọi cách để nhổ cho bằng được cỏ đó và ăn một cách bí mật. Thứ hai là phải liên lạc thông tin với các phòng khác để có thể thống nhất một hình thức đấu tranh trong tù. Thứ ba là sau khi đổ xong cái thùng vệ sinh thì người tù phải đến giếng nước ở gần đó, tranh thủ lúc bọn cai ngục không để ý. Họ phải tráng vội thùng vệ sinh, sau đó múc nước đưa vào và chia cho những người khác sử dụng. Ngoài ra thì ngày đó nếu mà muốn lấy được nhiều nước, những người trong phòng sẽ đưa quần áo cho người đi đổ này, mặc thật nhiều lớp quần áo để khi lại giếng nước cố tình làm nước văng lên thật nhiều quần áo để về vắt sử dụng. Tiếp theo nữa là khi mà có những con vật vô tình rớt vào trong phòng giam thì tù nhân họ cũng sẽ bắt để ăn. Con vật mà thường được bắt nhiều nhất ở đây là con thạch sùng. Tù nhân họ ăn bằng cách ngắt cổ, rút ruột và sau đó ủ vào trong vạt áo cho mềm. Đợi đến bữa cơm thì dằm với cơm chia nhau mà ăn sống. Chính vì cái chế độ lao tù quá khắc nghiệt như vậy cho nên ngày trước tinh thần đấu tranh của tù nhân ở đây lại rất cao. Ban đầu những người tù họ đoàn kết lại giữa các phòng giam để hô to đả đảo. Địch đàn áp không giải quyết thì họ chuyển sang tuyệt thực. Và đỉnh điểm đấu tranh cao nhất của tù Côn Đảo đó là đấu tranh mổ bụng tại phòng giam số 33. Có một nữ tù tự mổ bụng mình, lấy ruột ra ngoài trước mặt kẻ thù để mà đấu tranh cho những người đồng đội. Cho đến tận ngày Côn Đảo được giải phóng năm 1975 thì lực lượng nữ tù vẫn còn đến gần 500 người. Tiếp theo là một hình thức tra tấn khác ở đây. Đây là một loại vỉ sắt đa năng, phía dưới có rất nhiều cạnh bén dùng để lót đường băng sân bay, cầu dã chiến, lô cốt. Được cai ngục tận dụng thành một loại dụng cụ để tra tấn thâm độc. Họ bắt tù nhân cởi hết quần áo rồi cắm đầu xuống vỉ sắt, lăn lộn nhiều lần. Thân thể người tù trần truồng nên mấu của vỉ sắt làm chóc da đầu, rụng tóc, toàn thân bị lột da tươm máu. Song song với hai khu chuồng cọp là có tới 60 ô phòng được ngăn lại mà không có mái che.
Địch gọi với tên đất là mị dân, đó là phòng tắm nắng. Nhưng mà sự thật là tù nhân sẽ bị phơi nắng, phơi sương bất kể ngày đêm. Và thứ nhất, khi mà bị phơi nắng ở đây là người tù sẽ bị trần truồng hết ra. Thứ hai là nền ở đây không phải là đá và đá sỏi mà là cát. Mà đặc tính của cát thì nó hấp thụ cái ánh nắng mặt trời rất là cao. Da thịt tù nhân sẽ bị bỏng rộp, chưa kể một phần say nắng dẫn đến thiếu nước mà chết. Ngoài ra thì tại chuồng cọp ngoài trời này còn có một hình thức tra tấn rất là dã man, nó được gọi là tra tấn tứ trụ. Cái lối tra tấn này nghĩa là chỉ có một người tù đứng ở giữa, nhưng mà lại có tới 4 tên cai ngục ở xung quanh, và sau đó chúng xông vào cùng một lúc để tra tấn tù nhân. Ngày đó thì có một viên chúa đảo, ông ta từng tuyên bố là có mối thù không đợi trời chung với cộng sản. Ông ta đã tăng cái mức độ tra tấn ở nhà tù lên một cách tàn bạo. Nhưng mà cuối cùng, với ý chí kiên cường của tù nhân, đặc biệt là những người tù ở chuồng cọp, thì ông ta đã phải thừa nhận rằng sắt thép ở trên côn đảo chúng tôi có thể nung chảy được, nhưng mà ý chí sắt đá của các ông thì chúng tôi không thể nào lay chuyển nổi. Và thậm chí có một giai đoạn địch đã phải quỳ gối trước chuồng cọp và nói rằng vũ lực không thể thắng được trái tim của những người cộng sản. Cho nên khi bị phanh phui trước sức ép của dư luận năm đó, khu vực này đã bị dỡ bỏ, không còn được sử dụng nữa. Cho đến thời điểm năm 75, côn đảo được giải phóng thì không còn ai bị giam giữ ở đây. Video của mình xin được kết thúc tại đây. Nếu thấy hay và ý nghĩa, hãy like và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé. Xin chân thành cảm ơn.